Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Măng cụt được tượng trưng như là một nữ hoàng của tất cả các loại trái cây. Và việc chọn mua măng cụt ngon là một yếu tố rất là quan trọng. Hôm nay Việt Nguyễn sẽ chia sẻ đến tất cả cô chú anh chị em mình cách chọn măng cụt ngon. Hôm nay mình sẽ chọn những cái măng cụt ở cái Đồng Nai để coi cái vùng đất của Đồng Nai này cái măng cụt có ngon giống như là ở Lấy Thiêu hoặc là ở miền Tây. Nó cũng tùy theo thổ nhưỡng của cái vùng đất mà cái trái măng cụt có ngon hay là không nữa nha. Video hôm nay Việt Nguyễn sẽ lựa những cái trái ngon nhất để chia sẻ đến cô chú anh chị em mình biết cách luôn. Mình sẽ chọn những cái cuống nó còn tươi mà cái vỏ bên ngoài á, nó mềm đều hết, nó không có bị cứng, tức là cái măng cụt nó sẽ không bị sượng. Khi mình chọn mua măng cụt nó sẽ có hai loại, một là trái đực và hai là trái cái. Việt Nguyễn sẽ chia sẻ cách phân biệt được mình sẽ chọn trái đực hay là trái cái nha. Dĩ nhiên, trái đực và trái cái nó sẽ có hương vị khác nhau. Ngoài trái măng cụt, ở đây mình cũng chọn thêm một ít mít tố nữ nữa. Mình sẽ chia sẻ cách chọn mít tố nữ ngon luôn. Những trái măng cụt ở đây mình chọn lựa rất là kỹ rồi. Xung quanh nó mềm hết, nó không có bị chai sượng cái chỗ nào hết. Cái cuống nó còn xanh là măng cụt còn tươi và nó cũng đã chín hết rồi nha. Để phân biệt được trái đực và trái cái của trái măng cụt, mình sẽ chọn những cái cánh hoa ở bên dưới. Nếu như nó 6 cánh là trái cái, còn 5 cánh như thế này là trái đực. Có một điều lưu ý là tương ứng với cánh hoa bao nhiêu thì cái số muối ở bên trong nó sẽ là bấy nhiêu. Tiếp theo, mình sẽ chọn những cái trái mít tố nữ nào ngon, nó nhiều muối. Không hẳn là trái to nó sẽ nhiều muối đâu nha. Lát nữa Việt Nguyễn sẽ cắt ra và chia sẻ đến cô chú anh chị em mình biết cách luôn. Trước tiên bây giờ mình sẽ cắt cái trái măng cụt cái ra trước. Trái măng cụt cái là nó sẽ có 6 cánh hoa nha. Cứ cái số chẵn là trái cái, còn cái số lẻ là trái đực. Việt Nguyễn sẽ cắt một số trái măng cụt ra. Cô chú anh chị em mình xem ở bên trong cái măng cụt nó có ngon không nha. Những cái trái măng cụt cái 6 cánh như vậy, thường khi mình cắt ra nó sẽ có một cái vị ngọt và thanh hơn. Trái măng cụt cái đầu tiên, trắng trẻo, ngon chưa? Giờ tiếp theo, mình sẽ cắt cái trái măng cụt đực. Trái măng cụt đực thì nó có 5 cánh nha. Cái măng cụt đực thì nó sẽ nghiêng cái vị chua nhiều hơn. Nếu anh chị em mình không thích cái vị chua nhiều thì mình sẽ chọn cái măng cụt cái. Măng cụt nó rất là nhiều mủ, cắt xong tay chân đen hết. Cái trái măng cụt đực này lấy ra nó bị trong như vậy. Khi nó trong như vậy là nó bị sượng rồi. Mặc dù mình lựa rất là kỹ nhưng mà nó cũng bị sượng. Giờ mình sẽ cắt một cái trái 7 cánh. Trái 7 cánh này nó cũng là trái đực luôn nha. Cắt ra mình kiểm tra xem bên trong coi nó có ngon không. Nó cũng bị sượng luôn. Nó bị trong như vậy là nó bị sượng. Nhưng mà có nhiều bạn thì thích ăn cái trái nó sượng vậy. Khi mình ăn nó giòn giòn, nó cũng ngon. Nhưng mà phần đông là không ai thích ăn trái sượng hết. Nhưng mà sượng trong như vậy thì vẫn còn ăn được. Nếu nó hư là phải bỏ luôn. Ở đây mình cắt ra 5 trái măng cụt, nhưng mà chỉ được có một trái đầu tiên là ngon thôi. Còn 4 trái sau nó đều bị sượng trong hết. Thì khi nó bị sượng như vậy, Việt Nguyễn cũng không biết sao hết. Mặc dù là mình chọn lựa rất là kỹ, cái trái nó chín hết rồi, mà nó tươi luôn, mà nó vẫn bị sượng. Còn những cái trái xanh như vậy, mình có thể làm gỏi măng cụt, hoặc là mình để 1-2 hôm nó sẽ chín. Giờ tiếp tục mình sẽ khui cái trái mít tố nữ ra. Mình có 3 trái mít tố nữ, 2 trái nhỏ và 1 trái lớn. Không hẳn là trái nhỏ nó sẽ ít muối, mà trái lớn là nhiều muối. Như cái trái lớn ở đây, nó sẽ rất là ít muối. Anh chị mình thấy nó trơn tru như vậy. Nó không có u nần lên giống như trái mít nhỏ ở đây. Cái trái mít nhỏ này nó nặng tay và nó u nần như vậy là nó sẽ rất là nhiều muối. Khi mình đi chọn mua mít tố nữ mình phải cầm trên tay nó nặng tay thì cái trái mít nó mới nhiều muối. Còn khi nó nhẹ tay là nó sẽ rất là ít muối. Anh chị mình thấy cái trái mít này nè, nhỏ xíu luôn mà muối quá trời luôn. Vì mùa này là mùa măng cụt với mít tố nữ. Sẵn tiện Việt Nguyễn đi về Đồng Nai rồi mới mua măng cụt chia sẻ đến cô chú anh chị mình xem. Nhưng mà mình sẽ đi lên Lấy Thiêu tiếp một lần nữa và mua cái măng cụt ở trên Lấy Thiêu
mình cắt ra rồi chia sẻ video cô chú anh chị mình xem nha. Khi mình chọn mua mít tố nữ á, thì mình chọn những cái trái nó u nần như vậy nè, mà nó nhỏ thôi, là muối rất là nhiều. Giờ mình sẽ cắt tiếp cái trái mít tố nữ. Trái này rất là đẹp, nhưng mà nó suông đục như vậy nè, mà nó nhẹ nữa, là cái trái này nó sẽ rất là ít muối. Bên trong đa phần sẽ là xơ không thôi. Mới tách ra bên dưới thôi mà thấy xơ trắng trời hết luôn, được có mấy muối à. Nhưng khi nó ít muối á, thì cái muối nó sẽ to hơn. Nguyên một cái trái mít tố nữ to hơn gấp rưỡi cái trái bình thường luôn, mà nó được có 4-5 muối gì à. Rất là ít muối, nên khi anh chị mình chọn mua mít tố nữ á, mình phải cầm trên tay mình thấy nó nặng tay nha. Và cái vỏ bên ngoài á, nó có những cái u nần lên á, thì muối nó sẽ nhiều hơn. Được có 4-5 muối à. Nhìn cái trái mít to đùng luôn, mà được có mấy muối à. Mắc cười ghê luôn á. Giờ tiếp tục khui thêm cái trái nhỏ ra nữa. Trái nhỏ nè, nó rất là nặng tay. Ở bên trong anh chị mình thấy á, muối nghịch trời luôn á, quá trời muối luôn. Cái trái này nó còn nhiều muối hơn cái trái đầu tiên nữa. Nên khi mình chọn mua mít tố nữ á, mình không hẳn là chọn trái lớn đâu nha. Cái trái nhỏ nhỏ thôi, mà mình thấy nó u nần và nó nặng tay như vậy nè, là trái mít rất là nhiều muối bên trong. Nếu cô chú anh chị mình xem video thấy thích, thì cho Việt Nguyễn xin một cái đăng ký và một cái like, giúp kênh Việt Nguyễn sớm đạt được 100.000 cái sub nha. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách chọn măng cụt đực và măng cụt cái, loại nào ngon hơn thì cũng tùy theo sở thích của gia đình mình nha. Nếu mình thích chua thì mình sẽ chọn cái măng cụt đực, còn mình thích ngọt á, thì mình sẽ chọn cái măng cụt cái. Video đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.